sao giữ trong trái tim của mình có hai chữ thương cha và thương mẹ. Nhớ điều đó. Một ông vua mà không có cái tình thương cha mẹ, ông vua đó sẽ mất ngay về. Một ông quan mà không có tình thương đối với cha mẹ, ông quan đó sẽ mất chức ở tù. Một nhà doanh nghiệp mà không biết thương cha mẹ thì tàn gia bại sản. Một ông thầy giáo, một cô giáo mà không biết yêu thương cha mẹ thì không xứng đáng là bậc mưu phạm. Còn tụi con mà không biết yêu thương cha mẹ, tụi con không thể thành người được. Tụi con nên nhớ một điều đó, có cha có mẹ là có tất cả. Không cha không mẹ là chúng ta sẽ mất tất cả. Bởi vì cha mẹ là một cái gia sản ngàn đời mà